Bây giờ mình lại tiếp tục video nhé. Lúc nãy là có khách đến cho nên là bị tạm dừng, gọi đến để tạm dừng video nhé. Bây giờ mình lại làm tiếp nhé. Nãy mình nói là mình đã nói sơ bộ video trước là lúc nãy mình đã rửa sạch sẽ rồi. Với lại mang đến là coi như là không có nguồn, và mình đã rửa sạch sẽ. Đấy. Bây giờ mình đã hàn lại biên thế và hàn lại còi nhé. Và bây giờ mình sẽ kiểm tra xem có chỗ nào nó chưa bị chưa đầy đặn trước, mình sẽ hàn lại hết nhé. Xong bắt đầu mới rửa nhé. Đấy, mình sẽ hàn lại chỗ quan rất là quan trọng nhé. Đấy. Đường 300V nhé, qua quận L Lọc nhé. Đấy là cái rất là quan trọng nhé. Sẽ hàn lại chân, cả chân tụ 5 mm này, và hàn lại chân mâm thì hàn một vế rồi nhé. Hai chân mâm từ sẽ hàn lại, sẽ hàn lại mỗi cái một chấm nhé. Ok chưa? Tụ lọc 5V này, tụ lọc 5 mm thôi. Tụ lọc 5 mm này, và coi như là dây di nhé, di to nhé, để chở giờ săn đấy. Mình sẽ hàn ngố lại nhé, giờ săn về chân E đấy. Mình sẽ hàn ngố lại nhé, cả giờ săn này về chân E này, và chân G này. Nói chung là những cái này mình hàn kỹ lại trước khi lắp ráp, thì khi đã bảo dưỡng làm lại từ ANZ thì xoay lại xong còn lỏng đâu. Xoay lại cho nó chậm đi, vừa mới hàn lại. Đấy, con này thì bệnh là mình chia sẻ là như vậy. Nó, nguồn 5V nó cứ có lại không lại không chứ chập chờn, gọi là không đủ nhá. Rất là bẩn, nhưng mình đã rửa lại. Và cái video trước là mình đang gì để có người gọi nhé. Hy vọng qua đây là mình sẽ làm cho nó sẽ chạy. Nếu nó không chạy, lúc đấy nó báo lỗi hay là bị sao thì mình sẽ tiếp tục kiểm tra tiếp theo nhé. Còn bây giờ thì mình sẽ ráp lại cho vào, xong sấy lại, rửa lại. Đấy, rửa bằng putty một lần nữa, tại vì rửa nước lã. Rồi, bây giờ mình sẽ ráp lại nhé.
sao là thành công nhé. Mình sẽ lắp lại mâm. Chắc chắn nhé. Đấy, xong mình sẽ cắm qua ổ bảo vệ, qua bóng đèn trước nhé. Chứ không thể nào mà cắm điện 200V nhé. 200V có thể bị hỏng. Mình sẽ sấy lại một lượt nhé. Giờ sấy lại rửa nước nhé. Mới rửa xong sấy lại cho chắc ăn. Nguội một tí nữa nhé. Mình đi chuẩn bị thêm một cái nồi trước nhé. Đây chuẩn bị lầu trước mà lại không lên điện thì lại ngồi sửa thì lại đại quá. Chắc là nguội vừa sấy xong, nguội thêm tí nữa. Còn đang hơi nóng, mình phải để nguội một tí nữa. Đấy, vừa sấy xong linh kiện nó đang nóng rồi, sợ không làm được. Nóng có thể chết nữa. Rồi, bây giờ mình mặc dù là vẫn hơi nóng nhưng mà không sao. Chưa cắm điện, tại vì thấy cái nõi này hơi nóng một chút. Cắm điện thử đã, cắm qua ổ bảo vệ bóng đèn trước nhé. Ái già, lên điện luôn. Rồi, bây giờ lên đèn nhé, không thấy kêu tích tích nhé. Đấy, lúc ban đầu
khách mang đến là tích tích nhé, mình đã rửa sạch sẽ rồi nhé. Và bây giờ lắp ráp lại và coi như là hàn ảnh chữ quan trọng nhé. Đây, thử ấn xem nhé. Đó. Và có tí hiệu mở nguồn rồi. Đây, tắt này, mở nguồn này, quạt chạy 18V là đủ nhá. Đây, chế độ nhé. Rồi, E1 là không có lồi ra. Cái bếp này không phải F0 nhé. Này báo E1. Rồi E1 ngay lập tức. Để cho quạt nó chạy một tí cho nó mát. Nó mát cái nhôm. Mát cái chỗ IGBT với lại diode cầu nhé. Mình cũng mình nghi con tụ 20 đầu vào nhé. Con tụ 20 đầu vào này có vẻ như bị đứt hẳn hay sao ấy. Bình thường ấy là cắm qua bóng đèn ấy là con tụ 20 nó sẽ ăn dòng nhé và làm sáng bóng đèn, nhưng mà đây đặc biệt bóng đèn không có tí sáng nào nhé. Chỉ gọi là hơi hồng hồng một chút thôi thì chắc là nó cũng rất là kém, như đây là tụ lọc đầu vào AC nhé, không cần thiết đâu, chưa cần thay bộ. Cái đấy là vẫn dùng được, bao giờ mà nó chập hẳn hay thế nào ấy thì mới thay nhé, không cần thiết, có thể rút ra ngoài vẫn chạy được. Có tụ đấy, có tụ 20 đấy nó lọc thì nguồn điện sẽ sạch sẽ hơn, đi chạy bếp sẽ ổn định hơn nhé. Rồi bây giờ mình sẽ đóng nắp vào tạm thời vào chạy thử xem nhé. Các bạn chờ nhé. Vệ sinh lại cái chỗ bấm nút bấm nhé. Vệ sinh lại chỗ bấm cảm nhé. Đấy. Rất là bẩn nhé. Rất là mỏng nhé. Mình có thể sẽ để lên một cái tấm nào đó nó không thẳng nhé, hút được gió này. Nếu không nó sẽ chìm vào cái thảm dưới, sẽ bị làm giảm, nó sẽ không giảm gió tốt nhé. Cái thảm dưới nó sẽ hút mắc quạt. Sẽ cho lên cái tấm này, cho tấm nhôm nhựa nhé. Bây giờ sẽ cắm điện trực tiếp luôn chứ không qua ổ bảo vệ. Nếu mà nó có lỗ thì anh em đừng có cười nhé. Mình sẽ quyết định là không qua ổ bảo vệ nữa. Bây giờ sẽ đắp nồi test thử luôn. Và cũng trước khi làm thì mình sẽ lấy đồng hồ cái dòng để đâu mất rồi. Xem có ăn dòng quá cao nữa, ăn dòng quá cao mình sẽ phải dừng lại ngay. Đây, nếu mà con này ăn với 8A thì phải xem lại nhé. Còn nếu tầm độ 6,5 đến 7A thôi nhé. Cái bếp mỏng này nếu mà ăn đến 7A thôi, quay đầu thôi. Nếu mà nó lên tới 9A, 10A là phải dừng lại ngay để sửa mạch nhé. Không có thì nó sẽ chạy trong vài giây hoặc là 1 phút là sẽ nổ ngay lập tức. Đây, bây giờ mình sẽ ép xuống đây nhé. Sẽ tắt máy hàn đi. Đó. Mình sẽ ấn cho chạy. Rồi, chạy lúc ban đầu, lúc khởi động ban đầu là có 5,1A thôi nhé. Đây các bạn xem. 5.1 đấy nhé. Có 5.1 rồi nhé, thì vẫn là an toàn nhé. Tắt đi. Con này độ bảo vệ
lại rất là an toàn nhé. Này đến 5A nhé. Đó. Vậy như này vẫn đang cứ cho chạy thôi, nhận lồi ngay. Chứng tỏ E1 là báo không có lồi nhé. E1 cái bếp này là đặc biệt nhé. Tất nhiên là cũng có con báo E0 nên là không có lồi nhé. Giảm ok. 12. Ok. Đó, báo E1 này. Nên là không có lồi như lúc ban đầu nhé. Nóng rồi, nóng nước rồi. Giờ mình sẽ tăng lên nhé. Con này chắc là lên tới, bây giờ đang để 1.800 thì là 5A. Vậy là cũng là ăn khá cao, con này ăn rất mạnh, rất là... đây các bạn thấy như sao là 5.0. Nếu mình tăng lên thì sao, tăng lên 2.400 nhé, 2.400 thì lên 6,7. Đấy, thấy chưa, mình nói không sai chỗ nào nhé. Loại bếp bỏng này chỉ nên tầm độ 7A thôi nhé. Đấy. Nên tầm 7A thôi, mình đang cho chạy mắc luôn nhé. Đó. Chạy mắc luôn để xem nó sủi như nào nhé. Đấy, hiện nay là đang có chưa được 7A đâu nhé, 6,7, 6,8 rồi nhé. Ở bếp này có con nó chạy xong tí nó nóng lên là nó sủi, nó còn xuống còn có 6A rồi. Mặc dù là tăng kích cỡ. Lúc khởi động ban đầu ấy là 5,5 nhé, 5,2 nhé. Nó chỉ tăng lên có khoảng độ hơn 1A nhé, 1,5 thôi nhé. Đó, không chưa biết thế nào. Bây giờ phải test thử sủi đã mới trả khách được. Còn nếu mà buổi chiều hôm nay đấy có một đơn thôi, phải là anh em sửa chữa biết. Có thể là có hôm mình nhiều việc nhưng có hôm mình rất là ít việc. Thì hình như hôm nay nhé, cả ngày nhé, có một khách mang bếp đến rồi nhé, cả ngày nhé, chứ không phải là lúc nào cũng có việc. Có lúc thì việc nhiều làm không hết rồi. Hôm nay thì cũng là mưa bão, đây là 26 nhé, 26 8 dương lịch, chuẩn bị mùng 2 tháng 9 rồi. Hôm nay là bão số 5 thì cũng gọi là chớm tới, gọi là gần về đến Bắc Linh. Cho nên là cũng có một số anh chị em hoặc là cô chú là có đồ sửa nhưng mà mưa bão ngại muốn mang đi sửa, nên là cũng có khách gọi đến sửa tivi, nhưng mà vì là trời mưa này mình không dám đến, bởi vì đến thì mang ra mang về thì có thể đi nước vào hỏng gia đình, nên mình vẫn hẹn. Thế còn bảo đến mình thì có thể để mai ngớt mưa. Đó. Trong lúc chờ sôi thì mình đã mở đoạn nhạc nhé. Mình sẽ đun bằng sủi thôi, đun cho bằng sủi thoải mái thôi thì mới trả khách được nhé. Nói chung là ở ngưỡng an toàn, ăn ở mức độ 6,7A, 6,8A là vẫn là an toàn nhé. Sợ nhất là con bếp mỏng này mà linh kiện như vậy mà nó sẽ lên tới 9,10A thì phải xem lại, nó phải là hàng đặc biệt lắm mới lên đến 9,10A.
Còn với linh kiện như mình nhìn sơ qua đấy thì chỉ cần 8A quay đầu đã là nhiều, còn không được nó có 7. Như con này nó có 7A đâu. Khi sôi thì vẫn ở tầm độ 6,7 nhé. 6,7, 6,6 nhé. Bếp mỏng này thì sôi ở mức độ này. Nếu mà lên tới 9A hoặc 8A thì sôi sẽ rất là mạnh. Mình sẽ cho chạy thêm khoảng độ 4 phút nữa nhé, hoặc 5 phút nữa để đảm bảo an toàn trả khách nhé. Mặc dù nó hơi tốn điện tí nhưng mà phải chấp nhận thôi, sửa thì phải chấp nhận thôi. Mình sẽ cho chạy dài dài một chút xem có vấn đề gì không. Độ quạt phả ra cũng tương đối nóng nhưng mà không đến mức độ nó phải nóng mới được. Đợi thêm được mấy phút nữa nhé để cho nó đảm bảo.
Nguyễn Sử xin âm thanh Nguyễn Sử xin chào các bạn nhé. Thì trong quá trình mình cũng làm âm thanh. Đấy, làm âm thanh và bây giờ thì hôm nay thì chương trình âm thanh cũng hết và cũng tháng 7 này là cũng rất là ít, chỉ còn có một đơn vị ở công ty thuê nữa thôi. Đấy, thì những lúc bình thường sẽ trở về coi nhà sửa chữa. Đấy, ví dụ như là buổi hôm nay ngày 6 tháng 8 thì là cũng chỉ có một cái nếp để sửa và coi như là cũng trên tinh thần tháng 8 tới các anh chị em mà có thuê âm thanh thì sẽ đặt liên hệ với mình với số điện thoại 0971 814 030. Âm thanh Nguyễn Sử xin được phục vụ quý khách tận tình và chu đáo. Và bây giờ sẽ xin chào và hẹn gặp lại nhé. Xin chào nhé, mình sẽ dừng video tại đây và để lắp lại bếp và trả cho khách để tối nay họ nấu ăn nhé. Xin chào nhé.